về Long An quê em ruộng lúa ngàn, bờ tre sương mát thấp thoáng trắng những cánh con. Này làm chắc là sao người chuẩn bị qua theo nhà ma nó được rồi. Dần nó bị mấy đại ca nông dân thiếu niên trẻ tuổi canh bắt chuột ở dưới. Đó, những lực cũ thì chào bắt chuột. Quá đẹp người. Đó nào không xăm là mình máy đó. Đó, ba máy cắt chung đó. Xuống bật tiếp. Mấy các dàn màu 70 lên không chuẩn bị diệt chuột nha, còn mấy đường nữa là hết rồi. Mấy dàn màu đi lên rồi, con cua ta 60 nó cũng đang đi lên nữa. Trong người kia chạy xuống là có chuột rồi. Đó, con này chạy rồi nó gom giữa thì con kia nó lùa xuống. Máy cắt dần của đông đường cắt là nhanh bắt chuột nó dễ xong lúc này nhào vào đống kia liền. Hết rồi. tiếp tục.
Ra ngoài mưa chạy xuống quất xuống cái chót ở dưới đây để chuột nó lùa xuống rồi. Ruộng lúa thất nên máy kéo không đủ, máy kéo chở kéo còn nữa không? Qua mưa rồi cánh lỗ cuối bên kia. Nhỏ đụng cái dính nè. Rồi mất rồi. Nó kéo lúa chạy. Dữ cái lượng cao. Tiếp lối cuối đây. Chạy ra nhào lại, một người thì dí là nhiều người nhào lại gỗ. Nghe hơi đã dùng xe hơi má cái lúa chôn đây lũi mất tiêu rồi. Có lẽ chuột có lũi nhanh nè. Lũi hay chỗ kia xách nguyên cái bao. Chà, mấy cụ ta xuống này bắt tiếp trong khi trà kiếm chuột rồi. Xuống kìa. Trời ơi, chuột con bị máy nó cán luôn à. Ăn bắp lúa. Ào luôn. 70 đắp ra cắt hết luôn. Này còn có nữa thôi. Ôn chuột mập lâu quá.
tục qua cái đám đây. Miếng bên đây chung chủ nè, chủ này 7-8 cái mẫu. Đó, sàn qua đây không? Tôi sàn mà tôi theo tôi quay. Có cái mương nè, mương nè, xuống là nó bơi bơi. Còn cái mương cá quá trời. Ô, cái mình té rồi. Là 60. Ủa dính ếch luôn kìa trời. Ếch. Ếch đực ăn ơi, ếch dạng ếch cái à, con to à. Trời ơi. Rồi, có mồi nhậu luôn. Ít ếch, ít chuột luôn.